Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Ai mà ngờ được. Sau một tháng trời nắng nóng dữ dội, cuối cùng cũng đến mưa mùa đông. Khi mọi người còn đang vui mừng vì mưa xuống, cảm giác mát mẻ dần trở lại, thì không ai ngờ cơn mưa này kéo dài tận 1 năm. Cuối cùng cũng mưa rồi. Thật mát mẻ, nhưng khi nhìn những giọt mưa dày đặc ngoài siêu thị, tôi lại cảm thấy bất an vô cùng. Không phải tôi ghét mưa, mà là tôi mắc chứng sợ mưa. 3 năm trước, trong một cơn bão, chiếc xe tôi lái đã lao xuống hố bùn. Sự cố đó để lại ám ảnh sâu sắc. Tôi lấy điện thoại ra, xem dự báo thời tiết, thấy rằng tuần tới sẽ mưa liên tục. Trận mưa dài như vậy làm tôi thấy sợ. Tôi quyết định phải mua thật nhiều đồ ăn dự trữ, đủ để đảm bảo năng lượng cho một tuần tới. 10 hộp bò bít tết, 12 con gà đông lạnh, 3 gói bánh bao, 4 gói bánh trôi, toàn những món tôi thích ăn. Ngoài ra, tôi còn mua một thùng mì ăn liền, khoai lang, một thùng cháo ngũ cốc và một bao khoai tây lớn. Sau khi mang đồ về nhà, cơn mưa càng nặng hạt. Tiếng mưa đập vào cửa sổ rào rào, như muốn làm vỡ kính. Tôi kéo rèm cửa lại, rồi gọi điện cho bố mẹ. Họ đang sống ở vùng núi quê nhà. Cơn mưa lớn này cũng ảnh hưởng không nhỏ tới họ. Trời mưa to quá, càng lúc càng lớn. Nguy hiểm quá đi. Bố tôi nhắc nhở. Bao nhiêu năm rồi mới thấy mưa lớn thế này. Bố đừng lo, con sẽ ổn thôi. Con sẽ không ra ngoài. Đừng đi làm đồng nữa, bố mẹ nhé. Được rồi, sẽ không đi nữa. Nếu có lũ lụt thì phải chạy lên chỗ cao, lên hẳn mái nhà nhé. Tôi gật đầu trấn an ông. Sau đó, tắt điện thoại. Bố tôi biết tôi sợ mưa nên cứ nhắc nhở đi nhắc lại. Tắt điện thoại xong, tôi đi tắm nước nóng, rồi chìm vào giấc ngủ. Tỉnh dậy thì trời đã sáng. Bên ngoài vẫn là gió giật mưa to, tiếng mưa như đá rơi đập vào cửa sổ. Âm thanh rào rào không dứt. Theo lẽ thường mà nói, mưa lớn thường không kéo dài, nhưng đến sáng nay, trời vẫn tiếp tục mưa. Tôi kéo rèm cửa và nhìn ra bên ngoài. Đèn của tòa nhà đối diện bị sương mù che phủ, nhìn không rõ ràng. Thực ra, ban quản lý đã phát thông báo đến các cư dân. Hiện tại, cơ quan khí tượng đã phát cảnh báo đỏ, khuyến nghị cư dân hạn chế ra ngoài, nhờ đóng kín cửa sổ, để tránh những thiệt hại không cần thiết. Lượng mưa trong 3 giờ tới dự kiến sẽ vượt 100 mm. Lượng mưa này đã rất khủng khiếp rồi. Các đơn vị phải sẵn sàng ứng phó và cứu hộ. Tất cả hoạt động ngoài trời phải dừng ngay lập tức. May mắn là tôi đã tích trữ rất nhiều đồ ăn nên không lo chuyện thực phẩm. Tôi không tin rằng trời sẽ mưa suốt 1 tuần. Nhưng rồi, trời thực sự mưa đúng 1 tuần. Trong khoảng thời gian đó, bố mẹ tôi liên tục gọi điện để trấn an tôi, chỉ biết nói không sao cả, mọi thứ ổn. Nhưng giờ đây, cửa sổ nhà tôi đã rung lắc không ngừng. Nước mưa bắt đầu rỉ qua khe cửa sổ, khiến tôi lo lắng tột độ. Trong nhóm chat cư dân đã trở nên hỗn loạn. Ban quản lý lại phát thông báo khẩn cấp, yêu cầu cư dân chuyển đồ đạc lên cao. Hiện tại, nhiều khu vực của khu chung cư đã ngập nước. Mực nước có thể dâng lên đến tầng 1. Khi thông báo này được phát đi, mọi người đều hoảng hốt. Nếu tầng 1 bị ngập, thì chắc chắn hầm gửi xe sẽ biến thành hồ chứa nước. Dù địa hình khu tôi không cao lắm, nhưng chẳng lẽ lại ngập sao? Nghe nói khu Đông đã thành biển lớn rồi. Sông Dương Tử có khi còn sắp vỡ đê. Mọi người hoảng loạn, còn tôi cũng bắt đầu lo lắng. Sự sợ hãi của tôi về nước không giống ai. Lúc này, lời dặn của bố không ngừng vang lên trong đầu tôi. Nếu bị ngập nước, hãy chạy lên sân thượng. Tôi dùng thang máy lên tầng cao nhất. Trên này có 6 căn hộ, nhưng chỉ còn 1 căn hộ là chưa có người ở. Tôi thử mở cửa, nhưng làm thế nào cũng không mở được. Không còn cách nào khác, tôi đành quay về tầng 3 và hy vọng rằng trời sẽ sớm tạnh mưa. Đêm đó, tôi ngủ chập chờn. Hình ảnh bị mắc kẹt trong xe và ngập nước liên tục hiện lên trong đầu tôi. Tôi giật mình tỉnh dậy lần nữa, nhưng không nghe thấy tiếng mưa. Bên ngoài cửa sổ vẫn mờ mịt, xám xịt. Tôi đứng ở tầng 3, ngồi xuống bên cửa sổ, cố gắng không nghĩ đến cơn mưa đang tiếp diễn ngoài kia. Nhưng những ký ức cũ liên tục ùa về, hình ảnh tôi mắc kẹt trong xe và nước tràn vào. Tôi tỉnh dậy trong giấc mơ hoảng loạn. Kỳ lạ là không còn nghe thấy tiếng mưa, nhưng bầu trời ngoài cửa sổ vẫn u ám. Lúc này, mưa đã ngừng. Chẳng lẽ thảm họa đã qua rồi sao? Tôi vui mừng lấy điện thoại ra để xem tin tức quốc tế, nhưng lại phát hiện nhiều nơi trên thế giới vẫn tiếp tục mưa lớn. Cơn mưa không dứt. Thủ đô New Delhi đối mặt với trận mưa lớn nhất trăm năm qua.
Nhiều khu ổ chuột đã bị ngập chìm. Hệ thống tàu điện ngầm ở New York bị ngập nước, gây ra tai nạn giao thông nghiêm trọng nhất trong 30 năm qua. Nhật Bản hứng chịu trận sóng thần cấp 8 và động đất cấp 15. Những tin tức này đều mang đầy bầu không khí của ngày tận thế. Tôi nhíu mày. Nhìn ra ngoài cửa sổ, bầu trời vẫn xám xịt. Mưa thật sự đã ngừng sao? Hay đây chỉ là sự yên bình trước cơn bão? Nỗi sợ hãi về nước mưa buộc tôi phải suy nghĩ nhiều hơn. Trong đầu tôi lại hiện lên hình ảnh cơn mưa lớn cách đây 2 triệu năm. Lúc này, mưa bắt đầu lất phất trở lại. Sau một hồi suy nghĩ, tôi mang giày, chạy ra siêu thị. Không do dự nữa, bắt đầu tích trữ thật sự. Hàng trăm cánh gà và đùi gà đông lạnh, 100 gói xúc xích, 60 hộp bánh quy, 40 túi bánh mì và 15 thùng nước khoáng. Ngoài ra còn mua thêm đèn pin, sạc dự phòng và nguồn điện dự trữ. Cùng với một số vật dụng phòng ngừa mất điện.